Phùng Thiệu Phong khóc lóc vì lý do ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh. Anh nói mình bị đẩy vào hoàn cảnh bất đắc dĩ nên mới làm vậy. Trong buổi ghi hình đặc biệt được phát sóng vào tối muộn, khán giả đã chứng kiến một hình ảnh rất khác của Phùng Thiệu Phong, không còn là người đàn ông lịch lãm, điềm đạm trên thảm đỏ, mà là một người đàn ông với đôi mắt đỏ hoe, giọng nói nghẹn ngào khi nhắc về cuộc hôn nhân đã tan vỡ với Triệu Lệ Dĩnh. Từ trước đến nay, anh luôn giữ im lặng về lý do ly hôn để mặc cho bao tin đồn lan truyền trên mạng xã hội, nhưng lần này, có lẽ vì đã kìm nén quá lâu, anh không thể giấu được cảm xúc nữa. Thật ra, tôi chưa bao giờ muốn rời xa cô ấy, Phùng Thiệu Phong nói chậm rãi, từng từ như bị nghẹn lại nơi cổ họng, ánh đèn chiếu nhẹ lên gương mặt anh, nơi hai khóe mắt đã rưng rưng. Câu nói ấy như một mũi dao đâm vào trái tim người nghe, đặc biệt là những ai từng yêu mến cặp đôi này. Anh kể rằng khoảng thời gian họ bên nhau không hề đơn giản như những gì khán giả nhìn thấy qua ống kính truyền thông. Khi yêu nhau, cả hai đều là ngôi sao nổi tiếng, lịch trình bận rộn, công việc căng thẳng, áp lực dư luận nặng nề. Cô ấy mạnh mẽ, còn tôi lại có nhiều điểm yếu. Tôi không đủ giỏi để bảo vệ cô ấy khỏi mọi ánh nhìn khắt khe. Tôi không đủ bản lĩnh để cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình, anh nói trong tiếng nức nở nhẹ. Phùng Thiệu Phong thừa nhận, khi quyết định ký vào đơn ly hôn, đó không phải vì hết yêu, cũng không phải vì muốn buông tay. Tôi bị đẩy vào một hoàn cảnh mà bản thân không có quyền lựa chọn. Anh dừng lại một lúc lâu, cố gắng kiềm chế những giọt nước mắt đang rơi. Giọng anh khàn đặc, như mang theo cả một nỗi hối hận chất chồng. Khán giả ngồi dưới khán phòng lặng đi, người dẫn chương trình cũng phải nín thở trước những lời thú nhận chân thành ấy. Trong thế giới hào nhoáng của giới giải trí, không phải ai cũng đủ can đảm để công khai bày tỏ sự yếu đuối của mình, nhất là một người đàn ông từng được xem là hoàng tử màn ảnh của hàng triệu khán giả. Anh nói thêm rằng vào thời điểm đó, mẹ anh, người phụ nữ có ảnh hưởng rất lớn đến cuộc đời anh, đã không đồng ý với nhiều lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh. Những mâu thuẫn ngấm ngầm trong gia đình ngày càng tăng lên. Tôi kẹt giữa người mình yêu và người sinh ra mình. Tôi muốn dung hòa, nhưng cuối cùng lại chẳng bảo vệ được ai. Anh bật khóc. Những giọt nước mắt ấy không phải là nước mắt của sự yếu đuối, mà là nước mắt của một người đàn ông bất lực trước sự lựa chọn sinh tử của tình yêu và gia đình. Trong một khoảnh khắc, anh thú nhận, nếu ngày đó tôi mạnh mẽ hơn, nếu tôi đủ kiên định để bảo vệ tình yêu ấy, có lẽ mọi chuyện đã không như bây giờ. Phùng Thiệu Phong cũng nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh với sự trân trọng đặc biệt. Cô ấy là người phụ nữ mạnh mẽ nhất mà tôi từng gặp. Cô ấy có thể một mình gánh cả sự nghiệp và trách nhiệm làm mẹ. Còn tôi đã để cô ấy đơn độc đối diện với mọi thứ. Điều đó, mãi mãi là lỗi của tôi. Khi nhắc đến con trai, ánh mắt anh càng thêm buồn. Anh kể rằng có những đêm, khi con hỏi, bố ơi, sao mẹ không về nhà nữa, anh chỉ biết ôm con vào lòng, không nói nên lời. Tôi sợ nhất là một ngày con lớn lên và hỏi vì sao bố lại để mẹ rời đi. Tôi không biết phải trả lời thế nào để không khiến con đau lòng. Phùng Thiệu Phong cũng thừa nhận, trong thời gian đầu sau khi ly hôn, anh cố tỏ ra mạnh mẽ, cố thể hiện rằng mình ổn, nhưng những đêm một mình trong căn nhà vắng lặng, nỗi nhớ, sự ân hận và khoảng trống mà Triệu Lệ Dĩnh để lại cứ gặm nhấm tâm trí anh. Tôi từng tự nhủ rằng, thời gian sẽ giúp tôi quên đi, nhưng hóa ra, có những người, một khi đã bước vào tim thì mãi mãi không thể quên. Khi người dẫn chương trình hỏi, nếu được quay lại thời điểm đó, anh sẽ làm gì khác đi? Phùng Thiệu Phong nhìn xuống đất, im lặng rất lâu, sau đó, anh ngẩng đầu lên, ánh mắt đỏ ngầu nhưng sáng rõ, tôi sẽ không buông tay cô ấy, dù khó khăn đến đâu, tôi cũng sẽ giữ lấy cô ấy. Ly hôn là quyết định ngu ngốc nhất cuộc đời tôi. Những lời này nhanh chóng trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội chỉ sau vài giờ phát sóng. Cộng đồng mạng tràn ngập bình luận, người trách anh quá nhu nhược, người lại thương xót vì tình yêu đẹp nhưng dang dở. Có người nói, nếu anh đủ mạnh mẽ hơn một chút, có lẽ cô ấy đã không rơi nước mắt nhiều đến vậy. Cũng có người nhẹ nhàng, thời gian có thể đưa họ xa nhau, nhưng cũng có thể một ngày nào đó đưa họ trở về. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh dù không trực tiếp phản hồi, nhưng ánh mắt cô trong một sự kiện tối cùng ngày được nhiều người ghi lại. Cô lặng im, không cười nhiều như thường lệ. Một vài fan hâm mộ nói rằng, có lẽ cô cũng nghe những lời ấy, cũng nhớ về những tháng ngày đã qua. Phùng Thiệu Phong kết thúc buổi phỏng vấn bằng một câu ngắn gọn nhưng đầy ý nghĩa. Tôi không mong cô ấy tha thứ, chỉ mong cô ấy hạnh phúc, và nếu có kiếp sau, tôi sẽ không để mất cô ấy nữa. Khán giả trong trường quay đứng dậy vỗ tay, nhiều người đã rơi nước mắt, bởi họ hiểu, có những cuộc chia tay không phải vì hết yêu, mà vì những áp lực vô hình đã đẩy hai người về hai hướng khác nhau. Và cũng có những người đàn ông, chỉ khi đánh mất rồi, mới biết người phụ nữ ấy quan trọng nhường nào. Sau buổi phát sóng, không chỉ cộng đồng mạng dậy sóng mà ngay cả giới truyền thông cũng lập tức hướng sự chú ý về Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều phóng viên đã chờ đợi ở sân bay, bên ngoài nơi cô đang quay phim, với hy vọng có thể nghe được phản ứng của cô về những lời bộc bạch đầy cảm xúc từ chồng cũ.
Buổi tối hôm đó, khi rời phim trường, Triệu Lệ Dĩnh không mặc những bộ váy lộng lẫy thường thấy, mà chỉ diện áo khoác dài, đầu đội mũ len, gương mặt để mộc, ánh đèn flash liên tục lóe lên, nhưng cô không hề né tránh. Trái lại, cô bước đi chậm rãi, gương mặt trầm tĩnh nhưng đôi mắt lại ánh lên một điều gì đó rất khó diễn tả, có lẽ là sự xúc động, cũng có thể là sự day dứt. Khi một phóng viên hỏi, "Chị có nghe buổi phỏng vấn tối qua của Phùng Thiệu Phong không?" Cô khẽ dừng lại vài giây, một khoảng lặng bao trùm không khí, sau đó, cô mỉm cười rất nhẹ, như một làn gió thoảng qua, đáp, "Tôi đã nghe, và tôi hiểu." Câu trả lời ấy không dài, nhưng đủ khiến người hâm mộ bật khóc. Một người thân cận với Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ với báo chí rằng, tối hôm đó khi về nhà, cô đã ngồi một mình rất lâu, cô không nói gì, chỉ lặng lẽ bật lại đoạn video buổi phỏng vấn và xem đi xem lại. Mỗi lần nghe đến câu, "Ly hôn là quyết định ngu ngốc nhất cuộc đời tôi", ánh mắt cô lại rưng rưng, một giọt nước mắt khẽ rơi xuống tay cô, nhưng cô không hề lấy tay lau đi. Trong suốt nhiều năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ thái độ kín tiếng, chưa từng công khai nói xấu hay chỉ trích chồng cũ. Cô chọn cách im lặng để bảo vệ hình ảnh của cả hai, đặc biệt là để con trai lớn lên không bị tổn thương. Và khi nghe những lời ấy, có lẽ sâu trong tim cô cũng đã có một góc mềm mại bị chạm đến. Một người bạn thân của cô kể lại rằng, Dĩnh không phải người dễ khóc, nhưng tối hôm đó, cô ấy khóc rất nhiều. Cô ấy nói, hóa ra anh ấy cũng đau như cô ấy. Hóa ra không phải chỉ mình cô ấy mang nỗi đau ấy một mình. Sáng hôm sau, trên trang cá nhân, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đăng tải một dòng trạng thái ngắn, "Nếu có thể quay lại, tôi vẫn mong chúng ta có thể mỉm cười khi đứng bên nhau." Dù không nhắc tên ai, nhưng người hâm mộ đều hiểu đây là lời cô muốn gửi đến Phùng Thiệu Phong. Bài đăng ấy nhanh chóng nhận hàng triệu lượt chia sẻ và bình luận. Nhiều người xúc động để lại lời nhắn, "Nếu còn yêu, xin đừng bỏ lỡ nhau lần nữa." Một nguồn tin nội bộ từ đoàn phim còn tiết lộ rằng, trong giờ nghỉ, Triệu Lệ Dĩnh đã ôm con trai thật chặt như muốn truyền cho cậu bé tất cả tình yêu thương của người mẹ. Trong ánh mắt cô, có sự mạnh mẽ quen thuộc nhưng cũng ẩn chứa một nỗi buồn sâu sắc, nỗi buồn của người phụ nữ đã từng yêu rất nhiều, đã từng hy sinh, đã từng buông tay vì nghĩ đó là lựa chọn tốt nhất. Vài ngày sau, truyền thông bắt gặp khoảnh khắc đặc biệt. Tại một buổi sự kiện, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vô tình chạm mặt. Khi ống kính ghi lại khoảnh khắc hai ánh mắt giao nhau, không khí như lặng đi trong vài giây. Họ không nói gì, nhưng ánh nhìn ấy dường như đã kể hết tất cả những điều chưa từng nói suốt bao năm qua. Không còn là ánh nhìn của hai người xa lạ, mà là ánh nhìn của hai người từng yêu, từng đau, từng tiếc nuối. Nhiều người tin rằng, đôi khi một ánh mắt cũng đủ để con tim lại một lần nữa rung động. Một người hâm mộ lâu năm chia sẻ, "Tôi không biết họ có thể trở lại bên nhau hay không, nhưng ít nhất, tôi thấy được sự thật trong ánh mắt họ vẫn còn cảm xúc dành cho nhau. Dẫu thời gian đã lấy đi nhiều điều, nhưng tình cảm thật sự chưa bao giờ hoàn toàn biến mất. Có thể họ sẽ không quay lại, cũng có thể một ngày nào đó định mệnh sẽ đưa họ trở về bên nhau." Nhưng khoảnh khắc ấy, khi anh nói ra sự thật và khi cô rơi nước mắt, đã chạm vào trái tim của hàng triệu người.